Xuyên suốt 9 thế hệ, thế giới Pokemon đã chào đón 1025 loại Pokemon. Nếu cộng luôn những thiết kế hình dạng đặc biệt của chúng thì số lượng có khi hơn 1200. Nhưng bạn có từng nghĩ rằng trong ngần ấy thiết kế đó thì có bao nhiêu loài có thiết kế nhìn cute phô mai quen nhất không? Ok, chào mừng mọi người đã đến với kênh Rampapedia. Rất vui khi được gặp lại mọi người. Mình là Naito, thực tập sinh nghiên cứu về Pokemon và đây là cộng sự của mình, Rotom. Hôm nay mình xin gửi tới mọi người video nói về những Pokemon cute nhất của mỗi hệ. Việc lựa chọn này hoàn toàn dựa trên ý kiến cá nhân, nên có chỗ nào thiếu sót rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới nha. Đây cũng là lời mời gọi dành cho hơn 96,2% những bạn chưa đăng ký kênh. Hãy nhanh tay nhấn nút đăng ký để không bỏ lỡ những chủ đề thú vị sắp tới. Không làm mất thêm thời gian nữa, chúng ta hãy cùng vào xem video thôi nào. Mình sẽ nói về cái hệ bình thường nhất trong các hệ trước. Hệ thường đại diện sẽ là Eevee. Nếu Pikachu là linh vật của thế giới Pokemon thì Eevee cũng không kém cạnh, khi mà hầu như các nhân vật nữ đồng hành với Satoshi đều sẽ sở hữu cho mình một bé Eevee. Eevee có cho mình một bộ lông màu nâu mềm mại, bao quanh cổ là vòng lông xù lớn màu kem, đôi mắt to màu nâu toát lên vẻ vừa đáng yêu vừa tinh anh. Nó sở hữu một bộ gen bất thường, dễ bị tác động bởi những yếu tố môi trường xung quanh và đã tiến hóa, cho phép Eevee thích nghi với nhiều điều kiện sống khác nhau. Ở Alola, Eevee sở hữu cho bản thân Zemo độc quyền, chính nấc hợp thăng hoa. Khi này, nó có thể tập hợp những dạng tiến hóa của nó ở khắp Alola tới để bóc sức mạnh cho bản thân. Còn ở Galar, Eevee cũng có cho mình một hình thái Gigantamax khổng lồ, càng khiến cho Eevee trở nên dễ thương hơn nữa. Dù cho kích thước này đủ đè bẹp cả một tòa nhà. Tiếp theo, hệ lửa Cyndaquil xuất hiện lần đầu với vai trò là Pokemon khởi đầu vùng Johto, sau này còn là Pokemon khởi đầu vùng Hisui. Nói thiệt, nhìn vào gương mặt này đi, một đôi mắt không biết đang thức hay đang ngủ, cơ thể lại nhỏ nhắn, nhìn thôi là chỉ muốn chạy tới ôm một cái thiệt là chắc. Bản tính của Cyndaquil khá là nhút nhát, hay cuộn tròn lại mỗi khi bị đe dọa, và có thói quen khom người. Cyndaquil có thể tự bảo vệ bản thân bằng ngọn lửa trên lưng. Sức nóng của ngọn lửa này sẽ tăng mạnh khi Cyndaquil tức giận hoặc ở tư thế phòng thủ. Lúc này, ngọn lửa được miêu tả là vô cùng dữ dội. Nhưng nếu Cyndaquil đang mệt mỏi, ngọn lửa sẽ bắt đầu cháy không ổn định. Hình mẫu của Cyndaquil được cho là lấy cảm hứng từ loài hỏa thử, một sinh vật có bộ lông chịu được lửa, sống trong núi lửa theo truyền thuyết của người Trung Hoa. Hệ xác đấu Stuffle mang vẻ ngoài của một chú gấu con với bộ lông màu hồng mịn màng. Trên mặt Stuffle có vạch trắng như một chiếc băng đô. Phần dưới đuôi của loài này có một cơ quan đặc biệt, nhìn giống tem nhãn gắn trên thú nhồi bông, nhưng thực chất đây là một cơ quan có chức năng tỏa ra mùi hương để giao tiếp với đồng loại. Dù nhỏ nhắn dễ thương như vậy, Stuffle lại sở hữu sức mạnh phi thường. Chỉ một cú vung tay của nó cũng có thể làm ngã các Pokemon to lớn hoặc chẻ đôi thân cây. Loài này cực kỳ không thích bị ôm hay chạm vào người. Nếu bị tiếp xúc một cách không đúng mực, nó sẽ phản kháng dữ dội bằng cách vẫy chân tay mạnh mẽ. Và như mọi người cũng biết, khi Stuffle tiến hóa thành Bewear thì độ nguy hiểm còn tăng lên khủng khiếp cỡ nào. Với hệ nước, chúng ta có Phione. Phione là một Pokemon quyền ảo của thế hệ thứ tư. Phione có một túi phao trên đầu, giúp nó lướt đi nhẹ nhàng khi tìm kiếm thức ăn. Loài này cực kỳ đặc biệt khi mà nó được cho là nở ra từ trứng do Manaphy đẻ. Ấy vậy mà, nó lại không thể tiến hóa thành Manaphy. Đéo tin. Đôi khi chúng ta có thể thấy những nhóm nhỏ Phione sống cùng với Manaphy. Đặc điểm này có thể phản ánh cho hiện tượng sinh học Eusociality, khi một quần thể động vật chỉ có một cá thể cái sinh sản và được chăm sóc bởi những con thường không có khả năng sinh sản. Phione được lấy cảm hứng từ loài thiên thần biển Kuryone. Đây là sinh vật nổi tiếng trong các tài liệu ở Nhật Bản, đặc biệt ở Hokkaido. Chi tiết này cũng có thể lý giải cho sự xuất hiện của Phione tại thị trấn Chukovai. Đại diện cho hệ bay, mình xin gọi tên Rowlet, Pokemon khởi đầu vùng Alola và vùng Hisui xa xưa. Nhìn vào cái thiết kế này mà không gọi cute phô mai que thì chắc chẳng có loài nào dễ thương hơn được. Cơ thể tròn tròn, đôi chân nhỏ nhắn. Điểm nhấn đặc biệt của loài này chính là hai chiếc lá ở trên cổ tạo thành hình chiếc nơ. Nếu đem Rowlet so sánh với Hút Hút
thì cứ như Tây Thi với Thị Nở vậy. Vì là tạo hình dựa trên lòi cú nên Roulette cũng thường ít khi hoạt động vào ban ngày, thay vào đó chúng thường đứng yên để quang hợp, tích trữ năng lượng. Còn khi đêm đã xuống, Roulette sẽ lặng lẽ đi săn mồi. Nhờ vào khả năng xoay đầu gần 180 độ và thị lực cực tốt, Roulette trở thành một thợ săn tài ba. Ngoài ra, Roulette thích trú ngụ ở những nơi chật hẹp và tối, thậm chí có thể làm tổ trong túi áo hoặc ba lô của huấn luyện viên. Đói thì ăn cơm, khát thì uống nước. Đã là dân chơi Pokemon mà không sắm những sản phẩm liên quan đến Pokemon thì thật là đáng tiếc. Thế nhưng lấy đâu ra chỗ để mua? Còn chần chờ gì nữa mà không ghé ngay trang TikTok của kênh Grandpapedia. Tại đây kênh có rất nhiều mặt hàng như thẻ bài, mô hình, phụ kiện cho Nintendo Switch từ những shop uy tín nhất Việt Nam với giá cả phải chăng đủ đáp ứng mọi nhu cầu của bạn. Mua đồ trên trang TikTok Grandpapedia chỉ có hàng xịn nhất thôi. Còn lỡ mua trúng hàng không đúng ý thì mua lại. Link TikTok mình để dưới phần mô tả. Cả nhà cần kiếm gì thì cứ nhấn vào thôi nha. Among Us. Hệ cỏ là một hệ khiến mình khá là nhức đầu khi lựa chọn, nhưng với ứng viên này, mình chắc ai cũng sẽ gật đầu đồng ý. Celebi được biết đến với danh hiệu tiếng nói của rừng, sở hữu vẻ ngoài mảnh mai như một vi tiên nhỏ. Celebi vừa mang đến cảm giác bí ẩn nhưng cũng vừa thuần khiết. Có lẽ đây là Pokemon huyền ảo nổi tiếng chỉ sau Mew, khi mà số lần xuất hiện của nó trong các bản phim movie không hề ít, thậm chí còn có sự xuất hiện của dạng shiny nữa. Những nơi mà nó xuất hiện, Celebi đều mang đến sức sống mới, khiến cây cỏ đâm chồi nảy lộc và thiên nhiên hồi sinh. Đặc biệt, nó sở hữu năng lực tồn tại đồng thời ở nhiều điểm thời gian khác nhau và thường chỉ xuất hiện trong thời bình, như một điềm báo về tương lai tươi sáng. Đại diện cho Pokemon hệ độc, Porygon là một Ultra Beast xuất hiện lần đầu trong thế hệ 7, mang định danh Yubi keo dính. Porygon xuất thân từ đại đô thị Ultra, một thế giới song song, nơi nó được ưa chuộng như một Pokemon khởi đầu. Porygon sở hữu phần đầu chứa đầy chất độc, phát quang và dính. Nó có thể bắn hoặc phun chất độc ra từ các kim ở trên đầu, vừa làm vừa cười một cách đầy khoái chí, cho thấy đây là một Pokemon cực kỳ tinh nghịch. Porygon có thể hiểu được ngôn ngữ của con người sau khi sống đủ lâu cùng họ. Khác với hầu hết các Ultra Beasts khác, Porygon có khả năng tiến hóa. Khi nó học được chiêu thức khí công rồng và lên cấp, Porygon sẽ tiến hóa thành Naganadel. Cuối cùng đã tới hệ điện. Mọi người đoán ra ai rồi đúng không? Đó chính là Pichu, tiền thân của Pikachu. Tạo hình của Pichu dựa trên một loài gặm nhấm nhỏ, được bao phủ bởi bộ lông vàng nhạt mềm mại. Hai túi điện màu hồng trên má dùng để tích trữ một lượng điện nhỏ, trong khi chiếc mũi tí hon như một chấm đen càng khiến nó trở nên đáng yêu hơn. Loài này có tính cách thân thiện, pha chút tinh nghịch và thường sống theo đàn. Đôi khi chúng chạm đuôi vào nhau như một cách thể hiện sự dũng cảm, tạo ra những tia lửa điện khiến cho chính bản thân chúng phải bật khóc. Vì khả năng tích trữ điện của Pichu vẫn chưa hoàn thiện nên chúng dễ vô tình phóng điện khi vui mừng, bất ngờ hoặc ngay cả trong lúc ngủ. Dù những cú phóng điện này đủ để làm người lớn bị giật, nhưng chính bản thân Pichu cũng thường bị bất ngờ bởi chính sức mạnh của mình. Đáng yêu không cơ chứ. Pokemon hệ đất dễ thương nhất chắc chắn phải là Phanpy. Chiếc vòi dài, đôi tay lớn, thân hình mũm mĩm, tạo cảm giác vừa dễ thương vừa thân thiện. Dù kích thước nhỏ, Phanpy lại khá khỏe. Chiếc vòi của Phanpy vừa nhạy cảm vừa rất mạnh mẽ. Chỉ với một cú hít nhẹ đầy thân thiện và tinh nghịch, nó có thể hất một người ra xa. Chúng thường sinh sống ở gần sông, đào hang để làm nơi trú ẩn và dùng vòi đánh dấu lãnh thổ. Khi trời nóng, chúng quạt đôi tay lớn của mình làm mát cơ thể. Đôi khi nhiều Phanpy tụ tập lại và xối nước lên nhau, làm ướt sũng cả nhóm. Mà khoan, nó hệ đất mà. Và đó chính là 9 Pokemon dễ thương nhất đầu tiên của mỗi hệ mà mình muốn gửi tới mọi người trong lần này. Tất nhiên là vẫn sẽ còn 9 Pokemon cho các hệ còn lại, nhưng đó sẽ là ở một video khác. Mọi người nghĩ sao về những Pokemon này? Hay có cho mình những Pokemon dễ thương nào khác không? Xin hãy comment ở phần bình luận bên dưới nha. Cũng như đừng ngần ngại chia sẻ những hiểu biết hay những chiến thuật mà mọi người dùng với những Pokemon dễ thương này. Cảm ơn mọi người đã xem hết video.
Và giờ thì hẹn gặp lại lần sau. Bye!